Được các bạn. Ngoài mình đang cày lại ba cái nhiệm vụ kia để đến đây đến lúc live là vừa đẹp. Giờ là đẹp rồi đó. Vừa nhỉ. Studio 1. Đây, vừa chết xong. Cái con Emmy, con đệ của mình nó dẫn đường mình cho mình bảo nó dẫn đường đi. Dẫn cho quả đường mẹ chết. Còn gặp quái để chết người. Rồi, đây. Chuyển sang cái này. Vào. Nhiều mode. Bắt ngay lên. From last save. Ok. Lỡ. Mình nghĩ là mình dùng đá triệu hồi mình chạy về cái đuối máu quá rồi. Chạy về với lại là While in another world, I happened upon a treasure chest rather close by here. Perhaps I could show you the way. Sao mình chưa chuyển về? Must Chưa các bạn inform chờ một Captain tí nha. Brant at once. Ah yes, I know just where to find this person. Follow me. Đây. Cái nhóc lại đây. Lúc về rồi. Đâu rồi nhỉ? Đá lại đây, đá này. Đấy. Về phát cho khỏe người cái nào. And here we are. Rồi. In the blink of an eye. Shall we take stock of our surroundings? Sau khi mình làm 3 nhiệm vụ rồi, nói sơ qua cho các bạn nào mới xem thì mình là Arisen. Một thế giới thì có một Arisen thôi, và ai là Arisen thì sẽ được quyền kiểu cai quản cái đất nước, cai quản cái xứ này. Nhưng mà dĩ nhiên là tự nhiên cái đế chế này thì chắc chắn sẽ không chấp nhận một thằng tự nhiên trời đất hỡi đâu trên trời rơi xuống và bảo là tao từ bây giờ tao sẽ là người cai quản, đúng không? Nói qua là Arisen là Racing là giống kiểu người được trỗi dậy. Mình đâu rồi nhỉ? Bắt đầu câu chuyện là để sao để kể cho nó dễ nhỉ? Bắt đầu câu chuyện. Thằng có một nữ hoàng ở đây tên là Đi Xả. Đi Xả ấy thì bà đã cái quyền lực của cái nhà bà ấy lâu lắm rồi. Và bây giờ thì sau bà Đi Xả sẽ là đến lượt con trai bà lên ngôi, nên chuyện bình thường đúng không? Nhưng mà có xuất hiện của một Arisen. Arisen thì mấy ngày trước đây là có một con rồng nó tấn công một cái làng Menvet của mình. Thì trong lúc đấy thì mình đã bảo vệ cái con vạn của mình thì mình bị thương, và con rồng thì lấy mẹ của team mình luôn, và từ đấy là dấu hiệu của Arisen. Bù gai. Nhưng mà dĩ nhiên là bà vua thì không thể chấp nhận được việc mẹ tự nhiên có một đứa đâu đấy là nhận là Arisen và sẽ làm cai quản đất nước, đúng không? Thế là bà mới trong lúc mình đang bị thương nặng thì bà ấy trú một lời nguyền lên mình và mình quên hết tất cả và mình bị bán làm nô lệ cho cái xứ khác. Còn bà đấy thì thuê một đứa kiểu Arisen fake về, Sope về. Và bảo đấy là Arisen. Đấy. Thế thì bây giờ mình phải cướp lại vị trí của mình, đúng không? Thế thì bây giờ theo như hướng dẫn của cái ông kia, ông gọi là trưởng của cái thành này thì ông biết mình là Arisen thật rồi. Vì Arisen thật là có khả năng triệu hồi mấy cái người tín đồ như này. Đấy. Mấy cái đứa đi cùng mình ấy. Thế thì ông biết rồi, nhưng mà bây giờ mà nếu như mà lộ ra phát thì sẽ bị con đức vua nó giết chết mất, là nguy hiểm. Nên là bây giờ thay vì thế thì ông ấy quyết định là giấu mình đi, mình làm mấy cái nhiệm vụ rồi để được xuất hiện ở trong khi mình có đóng góp nhiều cho cái thành phố này thì mình sẽ được đăng quang, được tham dự cái lễ đăng quang của ông đấy, của bà đấy, của con bà đấy. Thì sau khi mà tham dự lễ đăng quang thì mình sẽ tuyên bố mày là Arisen. Đấy, có cái gì mới đây? Đấy, thì bây giờ sau khi làm xong 3 cái nhiệm vụ để có gọi là cộng điểm cống hiến ấy. Khi mà cộng điểm cống hiến rồi thì bây giờ mình sẽ đến lúc là mình sẽ gì đây? Bây giờ mình sẽ được tham gia vào cái
tham gia vào cái Arise, cái buổi tiệc đăng quang. Đấy, thì bây giờ mình đi báo cáo lại với ông đấy đã. Vừa đẹp luôn này, vừa đẹp luôn mà. Tosen à? Cái deadly này là gì? Đây là gì? Thay bằng cái này đi. Tôn thì là thằng tín đồ đi cùng mình, nhưng mà những cái tín đồ khác đi cùng thì không tăng level, có mỗi thằng Tôn này là được tăng level thôi. Giờ Tôn này là cho mình đặt tên. Có skill lên hết rồi. Argument, Argument đây rồi. Counter flash. Mạnh đấy. Anh cho chơi gì đây? Siêu chiêu này đi. Do come again. Bây giờ mình nghĩ là mình sẽ đi gặp ông kia, báo cáo về việc đấy để xem ông ấy kế hoạch tiếp theo của ông ấy là gì. Kế hoạch ông ấy tiếp theo là We gì? meet again. Would you care to stay and talk a moment? Okay, I'm glad. Sit. I'm rather fond of this. I ne'er imagined a city. And how could I have? Oft did I. My mother has always. Which Mấy cái reminds, I nhiệm vụ fear phụ I này thì regret. chắc là mình Take my sẽ apologies. làm sau, Thank làm you lúc for mình ở indulging. game nó dài, còn mình sẽ làm tập trung vào cái nhiệm vụ chính thôi nhé. Right, just follow me. Đâu rồi? Quán ở đâu nhỉ? Đây hình cái cốc bia đây, đây. These writings could be of import. Shall we take a closer look? We're in the right place. The one Em we're due to meet is yet to show. Ought we to wait for them? Emi này I là em dare hay say bị we nhanh nhẹn shan't lắm nhé. make much progress as things stand. What say we refresh our minds as to the details of our task? Chắc là phải chờ đến tối đấy, tại vì ban ngày ông ấy hẹn mình buổi đêm. Feast your eyes on a... Chắc cũng phải đi ngủ phát nhỉ. À, đi bồi đắp vũ khí phát. Ok. À không. Mayhap I ought to ask around. To live to a ripe old age, eat your vegetables. Mustn't let it burn. Ố, tốt rồi. À đây. À. Wonder if there's any easy work. Need anything? Must be my winter coat growing in. Suppose that's enough for one day. This really is fun. The goblins left. I hope you can reclaim aught from the fiends. 'Twould bring me Mình đang đeo nhẫn này rồi đúng không? peace of mind to know someone. Nhẫn này như mình đang đeo rồi đúng không? Đeo luôn tay trái phát nữa. Đó, tay một nhẫn. Cái vòng này thì ai đi hợp ta? Vòng này cho magical à? Áo thì đang mang áo này rồi. Con này dùng thôi. Dùng con này thì mình vác nặng hơn tí. Vác được nặng hơn tí. Đây là heal. Not buying? The goblins left. I hope you can reclaim aught from the fiends. Bye. 'Twould bring me peace of mind to know someone. Bye cho thằng này. Update cho thằng này cái. Này thì mình muốn nó nhất là nó là update cái khiên cho nó cái.
Ồ mà nó đang dùng khiên rồi nhỉ? À chưa. Update cái khiên cho nó cái. Tội không có cái khiên xịn. Cứ chả tè. I'm taught them a lesson. Bắt cái khiên cũ đi. Ủa, này được 2001 luôn à? Xịn thế. Để bán đi này. Trục này. Trục này thì có thể đem vào spam ở Eurobonde cho phép sử dụng. À trục của ally à? Spam là spam là người chơi khác à? Beast. Cứ mấy thứ này không nặng đâu, cứ mỗi thứ tí đâm ra nặng vậy. Quà bán đi không quà đâu. Mới mình thì đang có cung xịn rồi, cung xịn nhất của cái thằng này bán rồi. Chứ không bị kiếm được, kiểu có tí kiếm ở trong người cầm cho nó bách bách mà không được. Rồi khi có bên này mua đồ tí cho thằng này. Welcome to Bjorn's arm, and quality is what you need if you want to survive. Này thì mũ cũng là mũ xịn nhất của vùng này rồi. Áo thì chưa phải xịn nhất nhưng mà áo nhìn đẹp nhất. Áo này mình không thích, nhìn xấu. Rồi C. Thằng này chưa có giày đúng không? Mũ thì đang đội mũ xịn rồi. Giáp thì đang đội giáp tăng mang tặng giáp này, cái này cũng ok. Lên cấp cho nó cái quần nhỉ. Đang cái cấp cái quần này. Để lại 2000 lần tí đi ngủ. So, Đây, bán cái quần này đi. you check the price. Quần này. Quần này rồi khăn choàng. Khăn choàng này thì chỉ kháng hiệu ứng thôi thì mình nghĩ là chưa cần lắm. Nè. Từ từ đã tiết kiệm tiền thôi nào. Bao nhiêu tiền nữa? Hope to see you again. Ok. Giờ mình sẽ đi ngủ một phát. Tại vì đang đuối. Đang hơi đuối. Ngủ thì ở chỗ bên hình như bên này. Đâu nhỉ? Chỗ ngủ ở đâu nhỉ? Chỗ ngủ ở đâu quên rồi. Chỗ ngủ là sẽ nằm ở đây cái này. Mình đang ở chỗ nào? M, R để relocation. Ở đây mình chỗ này. Nằm ở bên cái trái mình nhỉ? Bên phải mình nhỉ? Này à? Đây rồi. Ngủ nhắc quá, ngồi máu quá. Well met. You are come to Shakir's Inn. You will soon forget the fatigue of a long journey when treated to the foremost hospitality in all Vernworth. We must rest, though the sun is still up. Mình vác cho phun máu vào.
'Twas a chimera I was tasked with battling. A ferocious and terrible beast. I'm in no hurry to face one again. Are we to depart at this hour? I cannot see why we should choose. Cái gì vậy? To stumble around in the dark. Shall we check our packs and be off? Ready to forge on? Theo quán bia nào. Quán bia. To the chest. I shall take a look inside. Chess cái gì mà... À, con kia nó tự tìm được đồ. Nào, xem nào, quán bia. Quay ngược lại ra trung tâm. Còn có cả quả cầu tiên tri nữa này. Biết đâu nhỉ? My head hurts just thinking about it. Sao có bia vậy? I've no time to be social. I've too much all days. Nhìn đi những thằng say rượu vậy. Đây còn bia đây. Đây ông ơi, đây rồi. What a bizarre village that was. The villagers stared at me with a bizarre... It was as though they were... praying. Bảo ông này à? À đây lão đây. Greetings, Your Majesty. Chào cảm ơn bệ hạ. Có thời gian để nói chuyện không? Đi vào đây. Đâu, ở bên nào? Thì đây chỗ nói chuyện bí mật của mình với ông đấy. Từ mình bật cái Google dịch lên nào. Đấy. Ok. Nào, chúng ta cùng nói chuyện nào. Trang web hình ảnh thì từ tiếng Anh sang tiếng Việt. Ok, chúng ta nói chuyện nào. There is much we ought to tend to if we are to strengthen Your Majesty's claim as a true arisen. Có rất nhiều điều mà chúng ta phải quan tâm nếu như chúng ta muốn củng cố tuyên bố của bệ hạ, tức là của mình ấy, đối với lại là mình là kiểu một arise thật sự. You've done a fine job culling those monsters, Your Majesty. 'Tis common knowledge among the people that 'twas you who delivered them from danger. Ngài đã làm rất tốt trong việc tiêu diệt quái vật, thưa bệ hạ. Mọi người đều biết đến rằng là bạn chính là người đã giải cứu họ khỏi nguy The hiểm. number of Ok. those who seek out this tavern in the hope of an audience with the arisen grows by the day. Số lượng người tìm kiếm đến quán rượu này và hy vọng được gặp Arisen Should tăng you từng continue ngày. to display such valor, the day will soon come when Disa can no longer deny your presence. Nếu bạn tiếp tục thể hiện sự dũng cảm như vậy thì sớm sẽ có ngày là Disa sẽ không thể phủ nhận được sự hiện diện của And bạn here nữa. Sự... it slips my mind. Pray, take this. 'Tis a symbol of Và my trước own khi nó gratitude. trượt khỏi tâm trí tôi, hãy cầu nguyện nhận lên điều này. Đây là biểu tượng cho lòng biết ơn riêng của tôi. Cho cái gì đấy? 7.000. Ready, are we? And here I was expecting a challenge. Indeed. Ooh. You've called more than your fair share. Áo vàng, áo choàng xịn. Ôi chà. Sâu lại Terror rồi. of monsters. Úi xồi I ơi. expect tales of your valor will soon be told in. There is much we ought to tend to if we are to strengthen Your Majesty's claim as a true arisen. Mày nói với tao về nhiều vụ phải nói thế. Mình phải làm thêm nhiều nhiệm vụ nữa à? Thế kể cho tao You về will cái need to vụ infiltrate nữ the hoàn đang palace nhiếp to chính hiện gather tại đi. evidence of Disa's misdeeds. I hesitate to ask something so Bạn dangerous sẽ of you. bạn sẽ không cần phải thâm nhập vào cung điện để thu nhận bằng chứng về hành vi sai trái của Disa đâu. Tôi ngần ngại hỏi điều đó quá nguy hiểm. Tức là mình sẽ không cần phải
xâm nhập vào mình sẽ cần phải xâm nhập vào trong cung điện để thu thập các hành vi sai trái của đi xà. Đấy, nhưng mà chuyện này thì kiểu rất là nguy hiểm ấy. Nhưng mà ra I không have có lựa attempted chọn, to do the không có same quá nhiều through lựa my own chọn việc này. channels before now. Though Tôi I've yet to uncover so trước much đây as tôi I đã cố wish gắng làm điều tương tự thông qua các cái kênh riêng của mình, thông qua các cái mối liên hệ riêng của mình. Mặc dù là tôi vẫn chưa khám phá được nhiều điều, dù chỉ là một lời thì thầm về âm mưu Would của that I các could cô undertake ấy. the task myself, but my station prohibits me from reckless action. Ước gì là tôi có thể tự đảm nhận nhiệm vụ, nhưng mà cái tình trạng hiện tại của tôi ấy thì cấm cho tôi hành động What liều say lĩnh như you, vậy. Your Majesty? Các Might I bạn ask this task of you? sẽ nói gì đây? Bạn nói gì thưa bệ hạ? Là bạn có thể tôi có thể nhờ ngài nhiệm vụ này không? I shall ensure that the door to the Queen Regent's office is open between midnight and dawn. Pray use that time to conduct your investigation. Tôi sẽ đảm bảo rằng cửa của nhiếp chính của nữ hoàng sẽ mở từ nửa đêm đến bình minh. Hãy sử dụng thời gian đó để tiến hành cuộc điều tra của bạn. Follow me. Con Elisa nó dẫn cho Elisa nó khôn lắm. Quên, còn Amy này. Con Amy này dẫn đường lại vãi cả nồi ra. Từ xem cái quest ạ. Đâu? Rồi, đây tìm kiếm các bằng chứng. Đây, còn Amy nó dẫn. Đi em, đi Amy. Đâu phát đâu. Đi Amy. Amy dẫn đường uy tín lắm. Từ Amy này dẫn mình đến nhiệm vụ nào vậy? Không phải nhiệm vụ này Amy ơi. Này. Amy em dẫn nhầm nhiệm vụ. We're off to Vernworth Palace then. Đây Amy em dẫn cho. Amy vừa trắng vừa xinh, trung tình dễ bảo. Nodding off where I stand. Đi. Vì em dẫn đường lại uy tín luôn đấy chứ. Vừa trắng vừa xinh, trung tình dễ bảo. So we finally arrived. I thought we'd never make it. Have no. Đây à, mình đang ở trong này à? Giờ mình phải đi thẳng à? Đi thẳng vào đây à? Cung điện giống các cung điện mùa đông thế. For your master. Oh. They're all right without you for a little while. You are the Arisen. Là Arise à? The captain gave me your description. Captain, tức là thủ trưởng của chúng tôi thì đã Follow me. đã cho tôi cái chỉ dẫn kìa nhỉ. Mô tả thì cũng cần phải tôi phải làm gì được. Đi theo tôi nào. Sắp xếp tốt đấy. Đi. Lên vào. Nhiệm vụ này chỉ có mình đi được thôi, mấy đứa kia không vào được. Anh em có điều kiện mà đi Nga ghé vào cung điện mùa thu, cung điện mùa đông.
nhầm, khúc điệu mùa hè. Tis best you move along. Should one of the other guards spy you, I will be forced to play my part. Okay. Pray be cautious, Your Majesty. Wow, full bộ luôn mà. Thế mà tốn tiền mua. Ủa, nhưng mà phèn vậy. Đều. Thôi được không sao. Không, bộ này phèn lắm. Money can buy comfort, sure, but not happiness. Sao nó dẫn mình tới đây? Nên mình có điều kiện đi không được mùa hè, nó rộng, đi chầm chầy chật luôn đấy. Tis best you move along. Should one of the other guards spy you, I will be forced to play my part. Pray be cautious, Your Majesty. Có một người bảo vệ, tốt nhất là bạn hãy đi cái cùng à. Nếu một trong những người bảo vệ khác theo dõi bạn, tôi buộc phải thực hiện vai trò của mình. Không phải vào đây à? Vào đây là đúng rồi mà. Cửa bên này. Không, cửa bên này đúng rồi. Ủa, thế vào từ lối này là đúng rồi mà. À đây, cửa tiếp theo đây. Lén lút. Không quên món đồ. This sort of quiet means all's well. Cần phải núp không nhỉ? Có mặt vào tường là không ai thấy mình. Bên kia rồi, phòng kia cơ. Phòng này à? Phòng này quá. I must ask you to leave this place at once. Rồi, em đi. Rồi vào mà. Anyone gives me trouble, they'll taste steel. It's on me to bear what comes shows. Thế đi đâu trời? Này, cái này.
Đột nhập vào cung điện bằng cửa sau trong khoảng thời gian nửa đêm đến bình minh, khám xét văn phòng nhiếp chính. Biết cái văn phòng đó. Such quietude is a blessing. Thì cũng hay nhỉ. Có đứa ở đây mà bọn này không ai biết mình là ai mà. Cái phòng tắm rồi. Xịn thế. Lúc đồ. Quên lúc đồ. Không mở được. Anh chảy sáng bố nó mất. Cửa này là cửa vừa nãy mà. Mình bị nhốt ở một vòng đấy rồi á. Thế mình phải qua cái cửa bên này. I'd sooner stay out of battle where it possible. So much more capable. I only pray my watch finishes without incident. Excitement in my life. I regret to inform you that there is no masquerade scheduled for today. Rồi. I'm just grateful I get to lead a quiet life. The family take a man pleasure in art. One must take pride in their child. Suppose I ought to earn my pay. Mayhap will come I've got to keep moving, lest I fall asleep. Cũng kiểu chỗ nào nhỉ? Bên mẹ rồi. Ở bên kia, phía bên kia. I must ask you to leave this place at once. Đây. Phòng nhiếp chính ở đâu vậy? Đích chỉ xong mình. Chính đâu, đích có con Amy chứ. Đồ đó trên đầu mình thì phải. Theo phải lên. Quá rồi. Tắt quần áo thôi.
Quần áo này thật quần áo đều. 94. Đây toàn quần áo của quý tộc thôi. Mặc thì đẹp nhưng mà có cái đi cùng đấy. Mất đồ kìa. Thì chân mình toàn đồ là đồ. Đây. Là phòng vừa rồi là phòng chính à? Nên nó chỉ vào đấy mà. Đây. Phòng này đây. Đây, thấy rồi. Xé cái gì á? Còn bức thư rồi. Who's there? À đây. Pray, keep your voice low. Nó nhỏ Good for thôi. either of us if someone was summoned to come check on me. À, cái này biết mình à? Sẽ không tốt cho cả hai nếu như mà ai đó được bị triệu Could đến it kiểu be cho that tôi you đâu. have come to bring Mother's schemes to light? Thằng này cũng sợ bị thằng Sven này cũng sợ bị phát hiện đang canh giữ mà lại có người trốn vào ấy. Chắc thế à? Các người đến để vạch trần âm mưu của mẹ sao? À, thằng này thằng hoàng tử à? Disa is my mother. À, Pray forgive me for not telling you Disa là sooner. mẹ của tao. Xin lỗi vì đã không nói cho mày sớm. It was never my intent to deceive you. I simply feared that if I spoke the truth, none would wish to involve themselves with me. Tôi không có bao giờ ý định lừa dối bạn, tôi chỉ sợ rằng là nếu mà tôi nói sự thật thì sẽ không có ai muốn dính líu đến tôi. À, thằng này muốn nói That thật is à? no longer a concern. Tis clear that we are allied in purpose. Thằng này muốn nói thật mà bà mẹ muốn khống chế thằng con này. Nhưng điều đó không còn là điều lo ngại nữa. Rõ ràng là chúng ta phải làm một liên minh có mục đích ấy. Chúng ta là có thể là đồng đội được đấy. My word, you mean to say that you are the true Hả? arisen? That the Mày là sovereign Aren thật sự residing à? in the palace is a pretender? Thế cái thằng Stovran này trong cung điện là fake à? Could Mother have had a hand in that as well? Mẹ tao có thể làm cái chuyện như thế này nhỉ? Ngoài có tiếng. Saven dường như đã mất tích trong phòng của mình. Mày đã nhìn thấy mày đã nhìn thấy con của tao chưa? No, sir. Mỹ. À. Cái đang đi tìm. Thằng Sven này là lính khác Then à? start searching, you fool. Bắt đầu tìm kiếm đi. Thằng ngu này. Tis us who'll answer to her grace. Cho đến khi ai đó có thể trả lời cho câu hỏi. Forgive me. My absence seems to have made this rather more difficult for us. Phải trả lời trước We bệ won't hạ. leave the palace at once. Và thằng này là xin lỗi hãy tha thứ cho tôi nhé. Sự vắng mặt của tôi dường như đã khiến nơi này trở nên khó khăn hơn với chúng ta. Bạn nên rời cung điện ngay lập tức đi. This room turned up little of interest, but I've a mind to look into this further. I shall send word to Captain Brandt if I discover aught you should know. Trong phòng này ít được quan tâm lắm. Tôi sẽ tìm hiểu thêm về vấn đề này. Tôi sẽ gửi lời tới đại úy Ron Bren. Nếu mà có thể phát hiện được điều gì mà bạn cần phải biết. Chờ mình tí, mình đang có tí việc.
thằng này sẽ điều tra, thằng này sẽ đặt chân xong cho mình. Use that opportunity to make good your escape. Tôi sẽ ra ngoài trước và nói chuyện với lính canh, hãy tận dụng cơ hội này để trốn thoát nhé. Forgive me. I thought a stroll might clear my head. Không quét chưa? Rồi về report lại với thằng kia. Đang đêm, đi luôn. Đêm. I'll take any chance not to think on my troubles. Kìa tí. Đây là màng là đi thẳng cạnh trái. Màn nhắn tin của mình với người yêu. Ta phải kết thúc bằng một đống sticker qua lại. I should very much like to rejoin you, Master. À. Quá không cầm được nhiều đồ ra bán. What's this? Oh. Just if only my collection were complete. Alas, the scout ant would wound my If your curiosity, the man's home is located in Backbatal. You need only tell him that What say we gather some information? Nào ta có đến đấy ta sẽ thăm bạn này sau. Amy, sẽ đưa đi Amy. Amy, muốn Amy dẫn đường là phải nhấn này. Này. Set me your. Rồi, Amy dẫn đường đi. Amy. Ủa sao Amy dẫn đường đi? It would be a wasted opportunity not to make our delivery while we're here. Em dẫn đường đây. We need only pass our burden into the hands that await it. Right you are. Bọn em Amy dẫn đường tiếp thật. Right, I see. That's a relief. Rồi xong rồi, tao điều tra xong rồi. There is much we ought to tend to if we are to strengthen your Majesty's claim as a true arisen. Mặt ông này phải lấm la lấm lét. Có rất nhiều điều chúng tôi phải quan tâm nếu mà bạn muốn củng cố chuyện là tuyên bố rằng là mình là Arrange. How fared your mission? Was there aught suspicious to be found in the Queen Regent's office? Cái chuyện là nhiệm vụ của bạn thế nào rồi? Có điều gì khả nghi được tìm thấy trong văn phòng của tôi không? Đây, tao tìm thấy một mảnh thư. This scrap. 'Twas part of a letter. And Đây là from một Batal, mảnh no bức thư less. từ Ba Han mà không hơn không kém. This alone can prove little, but 'tis clear that Deeza's schemes run deep. Cái này thì cái mảnh giấy này thì chỉ có thể chứng minh được một tí thôi. Mà rõ ràng là âm mưu của cái bà này rất là cực kỳ thâm hiểm. To think, Deeza's actions have weighed even on the mind of her own son.
Hành động của bà ấy thậm chí còn đè nặng lên, gánh nặng lên, tạo cái gánh nặng lên con trai của bà đấy. Nhưng mà điều này thật là bất ngờ. doting mother before the Regent King. Điều này thật là một ngạc nhiên, nhưng mà có điều hoan nghênh là đi xa là một người mẹ lầm cẩm mà. If Regent King's Sven is willing to aid us by drawing Deezer's focus, Nếu như mà thằng Sven á, thằng con của bà đấy mà sẵn lòng hỗ trợ chúng ta bằng cách thu hút sự chú ý đến Naina thì chúng ta có thể sẽ lấy được nhiều thông tin hơn. Bạn làm tốt lắm. Ngài làm tốt lắm thưa bệ hạ. Mặc dù là tôi nghĩ rằng là sự hỗ trợ của tôi có hạn, nhưng mà mong mà bạn hãy nhận lấy điều này. Cảm ơn Sở Tiền. I know not what to make of this. Jesus. Now there's a name to remember. There is much we ought to tend to if we are to strengthen your Majesty's claim as a true arisen. Tiếp theo là một series nhiệm vụ phải làm nữa kìa. Kể cho tao về cái gì đấy, Mr. Quan tòa hả? There is but one who I have no doubt will lend his support to your Majesty's cause. Trong số những người phục vụ của Hoàng Thái Hậu sẽ chỉ có một người mà tôi tin chắc rằng là sẽ ủng hộ chúng ta. Đó là tôi refer đó là Wahan. Wahan, một magistrate là một cái gì đây? Một thẩm phán. Many a time has Deezer demanded Waldor amend the code of Vermont to her own benefit. Có nhiều lần là Diana đi xả đã yêu cầu Wahan sửa đổi bộ luật Venom để có lợi cho mình. Nhưng mà cũng chừng đấy lần là cái vị thẩm phán này là đã từ chối điều đấy. Vì lòng trung thành của ông ấy với tinh thần luật pháp, bây giờ ông ấy đang ngồi trong phòng giam bên dưới của cái tòa lâu đài này. Thẩm phán của tôi có quy định rằng là nếu bệ hạ là người cai trị trong luật thì có quy định là mình sẽ là người cai trị. I'm quite confident that Waldor will be willing to vouch for your Majesty. Vì vậy, với tư cách là người ủng hộ luật pháp nhất trong cung điện, tôi tin tưởng là Wahan sẽ là bảo vệ cho mình. Might you be willing? I prepared a means for you to enter the palace dungeons. This mission demands the utmost secrecy. Đây là chìa khóa đúng không? Mình sẽ đến lại. Your Majesty. Nhiệm vụ này đòi hỏi bí mật tối đa nên là hãy thận trọng. Should you be discovered, I will be unable to lend aught in the way of nếu mà mày bị phát hiện ấy, thì tôi sẽ không thể giúp đỡ được gì đâu. Ok, đi nào, Demi. Dẫn đường Demi. Demi em đang nổi quá. Chạy vừa thôi em. Mũi ai chạy trở lại được. Is there aught about me that caught their eye? Đi Demi. Ở đây á? Ở đây á? Ở ngay dưới chân. Bạn cứ bảo là ngay dưới chân mình mà. Chém rồng à? Quest. Cuộc gặp đây, cái lợi này đây. Bonds may not enter the castle grounds, Master. We shall have to part ways at the gates. Đi em đi, dẫn đường cho chị nào.
quá. Ban ngày hết rồi. Let me get that. Thì lại phải chờ đến đêm ấy. Do you know how long you'll be? I only asked so that I might adopt the most effective stance to recuperate my strength. 'Tis not our place to hurry the Arisen. À, chỗ này là đợi kia. Ô, nằm ở đâu vậy? So, you've come. Captain đây. Grant bade me allow you Đây passage. đây. Ok, sắp xếp lính cho mình đây. Đây dưới hầm này đây. Ủa, ủa thế. Nè, đừng tự phát hiện. Have you come to release me from this jail? Who are you? Và phát gặp luôn ông này. Nếu mà bạn bị phát hiện thì tôi sẽ không thể giúp đỡ được gì đâu. Mày là ai vậy? Aris. Then we are presented with three options. Thì bạn sẽ có 3 cái option. Một là luật lệ của chúng ta chỉ cho phép là một Ari. Luật lệ của cái thế giới của chúng tôi chỉ cho phép là một Ari đã bị hủy bỏ hả? Or Jesus Arisen is false. Or you are lying to me. À, tức là ông này cứ kiểu có một cái Ares này thì ông bảo là một cái thế giới này thì chỉ được có một cái Arisen thôi. Điều thứ nhất đó là hoặc là cái luật chỉ có một Arisen này của thế giới này đã bị thay đổi rồi. Thứ hai là Arisen của Disa là bị chết rồi. Và thứ ba là mày đang nói dối sao? Have you proof that you are arisen as you say? Bạn có minh chứng gì bạn là Arisen không? They say the Arisen's breast bears a wound akin to the dragon's claw. Người ta nói rằng là ngực Arisen có một vết thương giống như móng vuốt rồi. Ôi, dấu ấn rồng thiên. Bởi vì dấu ấn đấy thì đúng rồi. À, cái lúc mà con rồng nó lấy tim của mình ra ấy. During the reign of Regent Alphonse, a man named Crusoe appeared and claimed to be arisen. Điều này làm tôi nhớ đến một sự việc xảy ra cách đây 148 năm trong thời kỳ trị vì của nhiếp chính Apo. Người đàn ông tên là Senrod có một xuất hiện và tự xưng mình là Arisen. He went before the people, insisting that he and not Regent Alphonse was the true arisen, the one fit to lead them as their ruler. Anh ấy bước trước mọi người nhấn mạnh rằng anh ta chứ không phải là Alphonse là Arisen thực sự người phù hợp để lãnh đạo họ với tư cách là người cai trị. And what befell him, you ask? Chuyện gì đã xảy ra với sau đấy với anh ấy à? Crusoe was discovered to be a liar. Sau này cái thằng đấy thì bị phát hiện là nói dối và sau đó đầu của anh ta được giải phóng khỏi cái vai ngay lập tức. Vậy, bị chặt đầu ngay lập tức. I dare say your arrival portends another beheading, but whose will it be?
Đúng, tôi dám nói sự xuất hiện của bạn báo hiệu một vụ chặt đầu khác, nhưng mà đó sẽ là ai đấy? Thúc giục ông này trốn đi. Escape? Trốn ư? Here, Tại sao? I spend my days perusing the code Ở and đây tôi deciphering old texts. I can devote all my time to my own interests. Tôi dành cả ngày ở đây để nghiên cứu các cái nghiên cứu mật mã và giải mã các cái văn bản cổ. Tôi có thể dành toàn bộ thời gian của mình cho cái sở thích của mình. And I need not turn my ear to Và decent tôi không cần phải nghe những cái yêu cầu vô lý của cái bà đi xà. Đây là một thiên đường với tôi, phòng giam này. Như đã nói. Nếu mà bạn biết nơi nào có hàng núi sách mà tôi có thể nghiên cứu kỹ thì tôi có thể suy nghĩ lại đấy. Nói tôi nào. I suspected as much. Then we are done here. Leave me. Bạn có chỗ nào như thế không? Tôi nghi ngờ rất là nhiều đấy. Thôi chúng ta kết thúc tại đây thôi. Mày để tao đi đi. Well, have you found some place I might sate my scholarly curiosities? Bạn có thể, thế bạn đã tìm ra chỗ nào để có thể thỏa mãn trí học? I suspected as much. Then we are done. Để phải đi tìm cái chỗ nào cho nhiều sách cho ông này nữa chứ. Nhiệm vụ gì lăng ngoang vậy? Vãi. Bây giờ phải đi tìm chỗ nào nhiều sách cho ông này nữa chứ. Một nơi ẩn náu. Thỏa mãn cơn thèm kiến thức của ông ấy. Chỗ nào nhiều sách đi trời. Xem làm nhiệm vụ khác đi. Chạy về chỗ ông kia xem thử. Come, let me grant you wings. Đâu? Emmy. Thế này nữa hả? Lại đi Emmy. Cái đấy mình thấy có cái hòm ngon lắm. An appropriate choice arisen. I'll gladly take the lead. Rồi. Well, you don't see that every day. I imagine my master would faint were I to return beyond the rift with it. Để chúng tôi có nhiều sách cho ông này nữa chứ. Qua chỗ bà tiên tri thử xem.
Bên này à? There's a ladder here. We ought to put it to good use. Đâu? Ladder đâu? Ladder đâu tỏ? Cái thang này, thằng này nó hay bảo có ladder là hay có hàng lắm, hay có hòm lắm. I do like it here, but it can get very dull. À, làm gì ta rút à? Greetings. You seek guidance, do you not? You have lost. You need only make a worthy offering in exchange. I have seen your path. May these. À, xem này xem cái có cái gì đây. Hãy xem xét con đường của bạn với con mắt thận trọng. You've my gratitude. Xong rồi đó hả? 'Tis lovely to see you. Mày thế, cũng rẻ. Oof. My pack's grown rather heavy. Perhaps 'tis time we returned to our base of operations and deposited some of our finds. Đi deposit đồ đi nhỉ, nhiều đồ quá rồi. Oh dear. What am I to do? Mình depo ở đâu nhỉ? Deposit đồ ở đâu nhỉ? Quên rồi nhỉ. Hail, friend. I've an eye for people. I'm in a bit of a quandary. Fear not. I'd be much. Sound appealing? Nhiệm vụ thật. An ox cart ought to make our journey easier. Walking everywhere is certainly tiring. Mình sẽ đến nhá. Bán ít đồ là 1 này. Cất đồ là 2 này. À, đây ban ngày không bán à? What are you doing? We've not been given leave to rest yet. Mẹ ở khu nào đấy? Greetings. Faring well, I hope. Lạc rồi. Fancy some vegetables? Cái này thì không deposit đồ được. Cái này có cho gửi đồ. Well met. You will soon forget the fatigue of a long journey when treated to the four. Bọn này đồ thì ít. Đồ toàn lai. Thế mà làm điện để cái thằng này đi. Most hospitality in all Vernworth. Much obliged. The solution eludes me, but I'm certain there is one. The rules at your name. What?
The goblins I hope you can reclaim aught from the fiends. 'Twould bring me... Ô, cái bộ 400 luôn ạ. Mẹ biết thế mà nguyên bộ đồ đấy ra là ngon rồi. Thế nhỏ. Quá không biết. Sau phải rút kinh nghiệm được. Cái hạng là bán được một thôi đúng không? Peace of mind to know someone taught them a lesson. No purchases to be made today, I see. I just hope the shopkeep understands. Gold is a resource best spent judiciously. Welcome to Bjorn's, and quality is what you need if you want to survive. So before you check the price... Mũ xịn này này. Có nên nâng cấp cái giáp này không? Giáp này xấu lắm. Không chơi. Này thì... phải hát lại được à? 12.000. Từ này thì rẻ quá. Giày. 24. Làm chưa cần. Nâng cấp cho nó lên quả giáp này nhỉ. Cái này xịn nhất rồi đó. Okay. À, biết rồi. Cái trò này nó thế à? Do vừa nãy mình chọn nhầm vào đây này. Đấy, nên là nó mua, nó tính mua cho mình trước ạ. Nice. Just remember. Bán bộ kia đi. Rồi. Misers don't... Quả giày. Giày này à? Cái giày này thì đang đeo rồi. Thôi không cần. Áo chống ngủ. My early deaths. Many thanks. I appreciate the business. Ngồi đợi ông kia. Có quán bia ngồi đợi ông kia thôi. Ui, to. Còn có bị giáp chất đấy. Gather round. Treat your ears to a tale by a master storyteller. The rules at your leisure. Ok, đến chưa? Greetings, Your Majesty. Have you... Giờ đây nói chuyện phát đây mà.
There is much we ought to tend to. If we are to strengthen I bear word from Regent Ken Sven, Your Majesty. He espied the delivery of a suspicious package to a man named Allard. Có rất nhiều điều chúng ta phải quan tâm nếu mà có một tuyên bố rằng muốn tuyên bố rằng mình là một Aris thực sự. Tôi nhận được thông báo của Sven. Anh ta đang theo dõi việc giao một gói hàng đáng ngờ cho một người dân tên là A minister Allaha. who happens to be one of the Queen Regent's staunchest and most powerful allies in the palace. Bộ trưởng, người tình cờ trở thành một trong những đồng minh trung thành và quyền lực nhất của nữ From hoàng. the pains he took to remain on scene. Tis plain that Allard wished this delivery kept away from prying eyes. Từ những nỗi đau mà anh ấy phải chịu đựng để không bị phát hiện, rõ ràng là Alan đang muốn là cuộc giao hàng này là diễn ra để tránh những con mắt tò mò. That Tức là có alone vấn is đề với reason gói to hàng đấy. suspect a connection to Deeza's schemes. We must get to the bottom of it. Chỉ riêng điều đó thôi đã là lý do để nghi ngờ rằng là có mối liên hệ với lại các cái âm mưu của Disa. Chúng ta cần phải The Regent Kin khám phá intends nó. to call Allard to his chambers come nightfall. Nhiếp chính vương gọi Alan tới văn phòng. Là bà ấy sẽ gọi Alan tới văn phòng. Đâu, nhiếp chính bệ hạ, nhiếp chính vương là bệ hạ. Gọi Alan tới văn phòng của ông ta khi màn đêm buông We xuống. bid you to use this opportunity to search the minister's chambers and see if there's aught to be learned. What say you, Your Majesty? Anh ta Are you mời willing to undertake this task? bạn tận dụng cơ hội này để lục soát toàn bộ văn phòng của bộ trưởng. Tức là mình sẽ đến văn phòng của bộ trưởng để xem có điều xem có cái tìm ra được cái gì không. Ngài nói gì thưa bệ hạ? Ngài có sẵn sàng làm nhiệm vụ? I shall ensure that the door to the minister's chambers is open between midnight and dawn. Pray, use that time to infiltrate and uncover aught worthy of suspicion. Tôi sẽ đảm bảo rằng là cửa phòng của bộ trưởng sẽ được mở cửa từ nửa đêm đến bình minh. Hãy sử dụng thời gian đó để thâm nhập khám phá những nghi ngờ. Methinks our travels will progress smoothly on this occasion. It would seem we even need to visit the palace. Đi mẹ. Onward to Vernworth Castle. Let us make for the palace, that you might investigate Minister Allard's chambers. I'm afraid I cannot escort you beyond the castle entrance, Master. We will have to part ways till you emerge. You have our gratitude. Lead the way. We pawns are barred from entering the palace, but nothing shall keep me from escorting you to the gates. Here, if you please. Our road was a long one, but here we are at last. We shall remain here. You are the Arisen. Follow me. Anh sẽ đưa mình tới chỗ của bộ trưởng. Chạy nhanh quá. Tis best you move along. Should one of the other guards spy you? Nhiều sách này. Nhiều sách này. Có thích đến đây không? I wish the minister would be more careful. He takes the sentinel posted outside his chambers with him everywhere. There are times when no one's standing watch there at all. Bật cửa ra, thế là phải trèo lên rồi. This is beyond me. Đây. Ơ kìa.
Wow. Nhiệm vụ này nguy hiểm vậy. Tưởng cứ như lần trước, thích chạy lúc nào là vào. Bị nhốt luôn mà. Aught goes awry. I'll not stick my head where it will get cut off. Thế sao giờ bọn nó cho mình đi thoải mái vậy? Hết cái game này luôn. Can't expect to fare so well every day. Soon as my shift's done, I'm off to the tavern. Cô này đã thuyết phục con kia, liệu đã tin tưởng được hơn nhau chưa? Come to think of it, was there not another task we were to see to somewhere nearby? We shall have to decide which is the most pressing. We cannot do everything at once. Onward to Vernworth. Castle. Let us make for the palace, that you might investigate Minister Allard's chambers. Pawns may not enter the castle grounds, Master. We shall have to part ways at the gates. A guide is most welcome. Now we shan't lose our way. Mày thế tưởng mất hết đồ. We pawns are barred from entering the palace, but nothing shall keep me from escorting you to the gate. Here, if you please. Đây là nhà xác à? Nghĩa địa, nghĩa trang. I overheard some of the soldiers standing guard outside the palace discussing a curious rumor. Regarding the Queen Regent and an important personage, you mean? Indeed. Some suppose there is more to her relationship with this Batali dignitary than is publicly known.
see. If that is your destination, we cannot follow. But Nhưng know mà that your ban này return is ban eagerly ngày, awaited. để đến đêm cơ. Lại kiếm rõ đợi ngồi đến đêm à? Ở đây. Đợi. Đợi tiếp. Suppose I ought to earn my pay. À, thực hiện lại à? When does my watch end? You are the place. Trust all my equipment. Full of chance. Have you heard the news? The new recruits are to be sent out to Melv. Melv, I say. I'm not sure who gave the orders, but I'd like to know what. It is beyond my ken. As it should be. It is no concern of ours. Okay. Hear no more of this tittle-tattle, thank you. Pray focus on the task at hand. Okay. Anh bình tĩnh với anh. Chém ghê. Là chưa đêm nhỉ? Anh cũng chưa tối tối rồi. Seems my fate always such peace. Presume to confound me, do you? I'd sooner stay out of that where it's possible. Lại không thấy con kia nó đứng ở ngoài. Thôi thế chắc được mình kia rồi. Oi! You can't come in here. Okay. Cho thôi. Thế chắc là được bên này rồi. Đây mà quét rồi không ạ? Đây vẫn còn em. Còn nhiệm vụ mà. Not at the expense of my duty. This may require still waiting on a report. Have you heard the news? The new recruits are to be sent out to Melv. Melv, I say.
not sure who gave the orders, but I'd like to know what they were thinking. Tis beyond my ken, I'll say that much. As it should be. Tis no concern of ours. I'll hear no more of this tittle-tattle. Kìa. Cái gì nào ta? Chả lẽ nhiệm vụ thất bại rồi? Đứng ngay ở cửa đó, chịu. Cái con kia vì giúp mình nên bị nhốt luôn rồi. Cửa ra. Em không đến đây. Cửa này là cửa ra đúng không? Phải lên cầu thang. Rồi. Champer. Đây là chính điện của kia rồi. Động thật. Cầu thang này. Nên là sắp canh rồi, bú đồ cái đã. Sắp canh rồi. Này, xuống. Cái này nhỉ? Vòng đấy nhỉ? Chắc vòng này đấy. What business could be so pressing that I must be summoned at this late hour? Chuyện gì ấy? Này đang hỏi là có chuyện gì mà tao phải triệu hồi vào cái giờ mà trễ như này á?
I would not presume to know, my lord. Tôi không biết. However, Ngài bộ trưởng. it must be a highly sensitive matter for the regent kin to request a private audience. Tuy nhiên là việc nhiếp chính yêu cầu là phải được việc nhiếp chính yêu cầu phải được tiếp kiến riêng là một vấn đề hết sức nhạy cảm. Perhaps the boy has finally grown wise to the benefits my favor can bring. He might just be his mother. Có lẽ cậu bé đã cuối cùng trở nên khôn ngoan trước những lợi ích và ân huệ mà ta có thể mang được. Có lẽ cậu ấy chỉ là con rối của mẹ, nhưng ít nhất là cậu ấy biết gì tốt cho mình nha. Tức là thằng con nó triệu hồi ông này, nhiếp chính rồi triệu hồi ông này để tạo điều kiện để mình có thể vào trong. Thưa đội trưởng, hình như là có ai, nếu có ai ngoài đấy thì lỡ mà thằng này nó bảo là kiểu như lỡ có ai ngoài đấy có thể nghe được thì sao hiệu trưởng? Bộ trưởng. Ông bảo, ông này bảo là bỏ tay ra đi nào ngu. Nếu như mà mày làm cứ như là ai đó có thể ở trong cung điện này mà dám chống lại tao ấy. Nếu đó là Wilhelmina, hãy bảo cô ấy đợi trong phòng, tao sẽ trở lại ngay bây giờ. Nếu Wilhelmina chắc là bạn gái à? What are you doing in here? I don't recognize you. Chạy. Guards. Phản ứng nhanh thế. Được xong cốt truyện là chạy ra rồi. What are you doing in here? I don't recognize you. Guards, seize the intruder. Không. Con này đúng không? Sổ mạnh ấy. Mẹ đi xem mày cái tao mạnh hơn. Sức cho mình rồi. Thôi được rồi, lỡ. Làm lại. Phải thế nhỉ? Đến đệ đâu rồi, không ra đón mình ta.
Chờ đến đêm à? Có cái giếng. Làm được một đống rồi gì vậy? Thôi lên thôi. Đoán đồ nào. Chạy thì không chạy luôn. Ra ngoài đã. Ra ngoài đưa áo cho mấy đệ. Nhưng mà tí nữa bỏ nó đi bán. Mấy dậy rồi nhỉ? Đi thẳng, trái phải. Ơ kia. Ok. Ơ kìa. Ăn trộm đồ, ăn trộm đồ. Trộm đồ bị phát hiện. Thôi. Em bảo. We might scratch another task off our list while we're here, if we are so inclined. Efficiency is not the only factor worthy of consideration. My curative magic. Đừng đánh nhau, đừng đánh nhau, đừng đánh nhau. Các em, đừng đánh nhau, các em đừng đánh nhau. Đi nào. Bỏ đi các em, bỏ đi các em. Khôn ngoan nghe lời anh. Bỏ đi. Không chấp gì cả. Đây, mình đưa đồ cho các em. Mặc lên cho nó chất. Giảm chỉ số à? Em in thử xem. Ồ, quần em in còn xịn hơn. Rồi cứ đưa cho này cho nó nhẹ bớt đi. Thì gánh bớt. Thì đi.
Well met, can't afford any mistakes this time. Lots to do. Tự nhiên không con người đi đánh người. À, nhầm chỗ tí thôi. Căng. Must we run everywhere? You were an impatient one, Arisen. Let us endeavor to keep up, though we are less fleet of foot. Đi bán đồ đã nha. The Goblin's lair. I hope you can reclaim aught from the fiends. 'Twould bring... Ủa? Đây. Oh. Wow. Đồ trong cung có khác. Wow, đồ quý tộc có khác. Wow. Wow. Quý tộc có khác. Nhẽ cả người. Ô đây nữa này. Nhẹ cả người. Nhẹ cả người. Nhẹ cả người. Ôi viên này này. Ôi nhẹ cả người. Nhẹ cả người. Nhẹ cả người. A peace of mind to know someone... Not buying? That's just as well. Better to be selective than wasteful. Gold is a resource best spent judiciously. We've got goblins! Ủa? We have no means Sao of lại đấm exposing tao? our enemy's weakness. Tô đập. Tao thấy Goblin tao cứu người rồi, sao bọn mày lại đánh tao? Chết rồi. Hình như mình gây thù chút quá với cái thạch này rồi. We're off to Vernworth Palace then. Let us make for the palace. What did you think of that story? 'Twas well told and all, but not particularly. I'd heard tell of a beggar, and by the look of it, he doesn't appear to be making much. Let us see what you're made of. Ủa? Hóa ra thằng 4 là thằng Tây Đạt này nó đánh mình à? Let my magic imbue your weapon with the fury of the elements. The Goblin's lair. I hope you can reclaim aught from the fiends. Đi bán đồ đã. Ngon này. Ngon này. Ngon này. Cái này không được. Cái này không bán được. Ồ, đây này. Yes. Yes. Trời, đồ trong cung. Đồ trong cung xịn quá. Nhẹ người đấy. Đấy nữa. Nhẹ người này. It would bring me peace of mind to know someone taught them a lesson. Not buying? That's just as well. I cannot enter the palace myself. I will at least. Welcome to Bjorn, and quality is what you need if you want to survive. Này. Cũng xịn nhất rồi đúng không? Giáp thì cũng đang xịn nhất rồi. Mũ xịn nhất ở đây rồi. Giáp cũng xịn nhất ở đây rồi. Giày. À, còn đôi giày nữa. Có khác thì tôi cho cái khác. Đang quả phát xịn rồi mà. Quả này nữa nhỉ. Chà. Yes. Ok. Bán cái cũ đi.
Rồi. So before you check the price, just remember, hope to see you again. Rồi á. Ra đây ngồi chơi. This might be worth a read. Shall we take a close... Hi, would you care to join me? I'd not say no to a bit of company. I understand. Come by again should the fancy... Cái chỗ ngồi phát thôi. Rồi mình sẽ... Here, if you please. Ở đâu? Ở đâu em đi? Em đi gọi gì đấy? Em đi chỉ lại cái cung điện à, xong rồi cái đấy mình ngồi đợi là mình biết à? Làm nhanh thôi. Đấy, lần kia cung điện vừa rồi cũng không phí lắm, bú được kha khá. Let me get that. So, we finally arrived. I thought we'd never make it. Đợi đến đêm. Those new recruits can barely lift their swords. I overheard some of the soldiers standing guard outside the palace discussing a curious rumor. Ok mời. Mời đây nhá. Tao bảo tao lo việc phải. Do you know how long you'll be? I only asked so that I might adopt the most effective stance to recuperate my strength. Biết đường là nhanh thôi. Đêm ai để mình là 1 2 2 nhiệm vụ đây, vào đây, đi vào đây. Làm chưa? Có cái gì vậy? You are not permitted to be here. Move along. Kìa. Nó khó ra. What's to be done about this? I swear I've not blinked once in the last hour. I must earn. Do you recall that package from Batawa delivered to Minister's Chambers last week? Phải được này. Well, just between you and me. Nó phải đến cầu thang cơ. Ở chỗ này đúng rồi đấy. Cái này có các cầu thang này.
phòng như vậy? Một mà. Alat Chamber. Quét. Alat Chamber. Nhìn kiếm những phòng hôm nay. Cái mẹ nhiệm vụ thất bại là bug rồi. Ô, cái cửa bí mật ở đây. Đây rồi, mình lấy được rồi nhá. Hôm nay có nhiều sách này, mẹ đúng sở thích của ông kia luôn. Bí mật nữa. Surely none more important than this. I speak of the ascension of the sovereign. Không, rõ ràng là không có chuyện gì quan trọng hơn cái chuyện này được cả. Tôi đang nói về sự thăng thiên của Asen, nhưng But that, Your Grace, would be better discussed in the presence of your mother. Đúng vậy, nhưng thưa bệ hạ, thưa ngài, là điều đó tốt hơn là nên thảo luận trước sự chứng kiến của mẹ ngài. Nào xuống đây. Để đấy xuống thì chết mẹ luôn mất. Sao kìa nó hồi máu chưa. Well, well. Yours isn't a face I'm accustomed to seeing around the palace. How did you get in here? Con bồ của bà kia, ông kia. Mặt mày có vẻ lạ đấy nhỉ? Mày sao mà mày vào đây đấy? Con này cũng giúp mình. Oi! Who goes there? Who's there? Ôi xôi. Chết mẹ rồi. Tut, tut. Now, this just won't do. How's a lady supposed to work with all these interruptions? Oh, it is you, Lady Wilhelmina. Do excuse us? Má, mình chọn nhân vật nam. Bây giờ chọn nhân vật nữ nó không hôn ạ. We had hoped for slightly more privacy, if you catch my meaning. Apologies, my lady. Xin lỗi thưa May I bà. ask the name of your companion? Tôi có thể hỏi tên của cái đối tác của ngài được không? Such knowledge has been known to cost Mày có a chắc man đó là câu hỏi thông minh không? Understood, my lady. If anyone asks, Tôi I hiểu shall rồi. say it Nếu was ai Saul thì North. tôi sẽ bảo là tôi... Đi. Em cao thế. A narrow escape. You should count yourself lucky that he was so easily flustered. Một lối thoát hẹp đấy. Anh nghĩ là mày ui, nhìn mạnh bạo thế. Tại sao? I don't appreciate having my motives questioned. I did as I saw fit. Need I say more? Tôi không đánh giá cao việc động cơ mà tôi phải nghi ngờ. Tôi làm vậy bởi vì tôi thấy tôi cần phải làm vậy. Tôi cần phải nói gì không? You are welcome to come calling. Dù sao thì And should you have the gold for it? tuy nhiên là bạn vẫn có thể gọi nếu mà bạn thích. Nếu mà bạn có đủ vàng để làm điều đấy. Con này là gái yếm. Không sao, cảm ơn em nhé, em gái. Có cái đường ra cái. Ôi vãi, phải chạy xa thế. Ui, quả này đi hơi xa rồi đấy. Không có đường khác à? Chạy dọc từ đây chạy thẳng xuống đấy à? Đâm thẳng thôi.
Máu thì ít. Hep. It seems you've made a discovery regarding the false sovereign. You are in need of healing. Allow me. Wait a moment. Huzzah! We must inform Captain Brant at once. I know where that person can be found, Master. This way. Thế thôi. Em chỉ đường đi. Chỉ đường đi em. Come to think of it, we've already found what's needed here. It should be in one of our packs. Lần này không bú được thêm bộ đồ nào. Rất tiếc. Good. We're here. Đây vẫn đang đây. Đây. There is Vào much tù ra we tội, ought to vào tend khám to. ra tội. Bao nhiêu We lần are mới to thoát ở strengthen đấy. Your Majesty's claim as a true arisen. Đây, thư đây. I know this sigil well. 'Tis the crest of the neighboring country of Batal, a land with which Vermin has no official Biết dấu hiệu dealings này at mà, present. đây là dấu hiệu mà đất nước láng giềng. À, đây là cái phần kiểu dưới chóp pu của đất nước láng giềng Bahat và Venom không có giao dịch chính thức. Let me see. Để chúng ta nào. It reads, "True to our word, we offer you the power of the Godsway." Đúng như lời hứa của chúng ta đã trao cho bạn sức mạnh của con đường thần thánh. Pray make haste in securing Melv, that all might be made ready ere our plans are set in motion. Xin hãy nhanh chóng bảo vệ Menven để tất cả có thể sẵn làm trước khi kế hoạch của chúng ta có thể bắt đầu. To be certain. Chắc chắn là một manh mối ít ỏi rồi. Tis clear that the Queen Regent conspires with Batal. This does not bode well at all. Mặc dù là rõ ràng là nữ hoàng đang âm mưu, bà đi xà đây đang âm mưu với lại là Bahat, và điều này thì không thể tốt chút nào Though cả. the political situation is stable at present, much blood has been spilled between Vermund and its neighbor in the past. Mặc dù là tình hình chính trị hiện tại vẫn ổn định, nhưng mà trong quá khứ rất nhiều cuộc đổi máu giữa lại Venom và cái nước láng giềng của mình là Bahat ấy. Would only portend the drawing of more. Và tôi đang lo sợ rằng là sự hợp tác này sẽ chỉ mang lại đến lợi ích nhiều hơn là sao? Lợi ích nhóm nhiều hơn. Chief among them, what is meant by Dù securing sao đi nữa Melv có vẻ như việc tìm kiếm của chúng ta đã dẫn chúng ta đến nhiều câu hỏi hơn. Chủ yếu trong số đó là ý nghĩa của việc bảo vệ Menven và con đường thần thánh là gì. I will investigate these matters as best I can. In the interim, Your Majesty, should you have time to spare, might you make for Melv? Tôi sẽ điều tra về những vấn đề này tốt nhất có thể trong lúc này, thưa bệ hạ. Nếu ngài có thời gian rỗi thì ngài có thể đến gặp Menven được không? Đến Menven được Only không? once we have gleaned a fragment of the Queen Regent's plot, can we begin to thwart it. Chỉ khi chúng ta thu thập được một phần âm mưu của nữ hoàng thì chúng ta mới có thể ngăn chặn được. And ere it slips my mind, pray, take this. Perchance it will help speed you on your way to Melv. Trước khi đi thì hãy cầu nguyện và nhận thế này, có thể giúp tăng tốc đến Menven đấy. Phasus. Now there's a name to remember. William Acuris. Tăng khối lượng tăng khối lượng cân mà mình có thể mang được à? Để cho thằng kia đi. Cho Tom. Quest.
Nhiều nhiệm vụ ta. Mình phải cần đến lại là Mevet để điều tra lại không? Từ nói chuyện với ông As này a xem nốt. reward for you will of course require raiment. There is much we ought to tend to if we are to strengthen your majesty's claim as a true arisen. A place with books likely to entice Magistrate Waldo, you say? Naught springs to mind, I'm afraid. Là xem có ý tưởng về chỗ đống bút không? Đống sách không? Kendrick of the Gracious Hand is versed in many things. Perchance he knows of such a place? Eric hả? Công tạo nhiều thứ bạn cũng biết đấy. Thì mình gặp thằng Eric đi. Mình gặp thằng đấy chứ nhỉ? Ở đây. Bây giờ mình đi gặp thằng Kerik hả? Kerik là thằng nào ta? Biết thằng Kerik ở đâu cơ chứ? Could you come over here? Phải nó làm thì lại dẫn mình đi làm cái nhiệm vụ kia. Không biết Kerik ở đâu. We've come all this way, only to find ourselves unawaited. Perhaps our timing was awry. The current hour ill suits our progress. Let us visit an inn or make camp, and set out again later. Này thì là Kerik, thì nó chỉ bảo thằng Kerik mà không biết thằng Kerik ở đâu. Ở đây.
Spirit ở đây à? Mình đi lách sang bên tay trái. Đây. Hướng này à? Chạy vòng cung à? I don't know what to do. Alms for the poor. Pray grant those less fortunate some salvation. Well met, Sir Arisen. Might I trouble you for alms for the poor? Cho một ít thức ăn đi. Many thanks. May for... Really now? Well met, Sir Arisen. Might I trouble you for alms for the poor? Few can afford perpetual generosity. I hope you will return, should you find the means to give. Đúng không? Well met, Sir Arisen. Might I trouble you for alms for the poor? Nó còn phải tình cảm với nó nữa. Many thanks. May fortune smile upon you, kind sir. Hold on a moment, sir. Đây, tình cảm đong đầy rồi, tình cảm đong đầy rồi đấy. Tình cảm đong đầy đấy. Đợi tí, có lẽ bạn sẽ sẵn lòng giúp tôi một vấn đề khác. One of the children we care for here at the gracious hand has gone missing. Có một đứa trẻ của tôi đang ở mất à? Một trong những đứa trẻ của tôi đang chăm sóc thì đang bị mất ở cái vùng gì đây? Malcolm, his name is. He's a steady lad. I can't imagine. This building's very old. It could be that he's found. Might I impose on you to... I suppose it goes without saying that our first step ought to be gathering information. Oh. Indeed, you are correct. Vâng. Đây, mình sẽ tìm kiếm ở khu vực này hả? Nhưng là tìm quanh đây, thằng đấy. The other day, now, that's not so strange, but guess who I saw riding in it, and rightly so, as it turned out to be a young boy. The resemblance gave me a right shock, let me tell you. Odd to think their faces may match. Is there aught I can assist you with? Chaos in the world begins.
Is there aught I can assist? Is Malcolm all right? We Malcolm were đúng không? supposed to go exploring together, but I overslept and he went without me. Chúng tôi định đi khám phá cùng nhau nhưng mà tôi ngủ quên. Anh ấy đã đi một Wish bọn he'd tôi. woken me up. I was really looking forward to going down into those vaults. Oh no, I wasn't meant to tell anyone that. Cái gì anh để đấy tiết kệ tôi thực sự mong muốn xuống hầm đấy. Ôi không, tôi không có ý điều đó nói với ai đâu. Cái hầm á. You ought to be ashamed of yourself. You ought to be ashamed of yourself. Cái hầm. Wickedness has no hold upon a tranquil mind. Cái hầm này á. Hầm này không? Ô, sách này. Tiếng gì trên ghê thế? I'll collect that. You needn't trouble yourself. Đập cái cửa này cho tao. Evi, đập cái cửa này cho tao. I cannot abide your presence. Please, sir. Please, sir. Don't tell nobody what I said about exploring those vaults. Làm như đừng có nói với ai về cái việc khám phá căn hầm đó. Căn hầm à? Tìm căn hầm à? I find such solace in prayer. Căn hầm. Để hỏi ông này xem biết căn hầm ở đâu không? Ông kia đâu rồi? Đang đi tìm cháu cho ông. Đâu biết cái hầm đâu. Malcolm's been really into exploring of late. Just the other day, he was going around telling anyone who'd listen about how he was an ox hair away from making some big discovery. Mới hôm nọ có ấy đi lên quanh kể rằng có làm một kẻ khó có thể thực hiện được một khám phá lớn nào đó. Malcolm? All he's doing of late is picking through rubble. Don't know why he bothered. Do we report back now? Sweeping, laundry. My work's near done. But I've much to do yet. Venturing to Ramway to wind down a cadaver. Đây, cái đi rồi. Vaults, you say? Hầm By à? my knowledge, they were sealed off. Cái gì mà tôi biết thì bọn chúng đã bị lấp hết rồi. Ah, but you mentioned rubble, aye? Then perhaps the lad found a way. Nhưng mà nếu mà bạn đề cập đến những cái đống đổ nát phải không? Có lẽ là có khi là mấy đứa nhỏ nó tìm theo có thể tìm được đấy. Pray, follow me, and quickly.
Đi, ông này có, ông này biết. I believe this is the place to which the children were referring. À, bọn nhỏ Look có thể there, chui vào a đây. hole. Could he Có một have cái lỗ passed đấy. through here? There is naught to be Anh ấy done có thể but have a look for ourselves. The passage ahead looks small. Let us make haste. My duty to devote my life. 'Tis overly narrow here, and ill-suited to combat. Let us proceed with caution. Eyes peeled, ears pricked. Ui, chuột béo thế. Lấp rồi. Động này biết tìm đâu trời. This is generally used as a material. I'm sure we'll find a purpose for it in due time. Đóng rồi. Let my magics grant you an elemental boon. À đi. Rơi đây cũng đánh được ạ. Đây rồi. Thank goodness you are unharmed. Cảm ơn Chúa. Cháu không bị sao You have rồi. my eternal gratitude, Sir Arisen. Now I can breathe freely at last. Sir Và Kendrick, tôi cũng thể thở phào nhẹ nhõm rồi. you'll never believe what I've found. It's just up ahead. Chú à, chú Kendrick là chú không thể nghĩ được là... À quên nhầm. Books and more books. Có sách à? Ở đây rồi. Perhaps we ought to take a look. Twould behoove us not to fall too far behind our guide. Right you are. Chạy. Thằng nhỏ nó chỉ chỗ là nhiều sách lắm. Chạy nhanh thế. Over here. Heavens above! Isn't it amazing? It is quite a find indeed. Is this some why I've ne'er seen? Might I ask that you not? We cannot allow the knowledge. We ought to entrust its care to someone worthy. As for you, Malcolm, I thought. However, in exchange, let's investigate this place's secret. It near boggles the mind that so impressive an archive slumbered here. 'Tis surely any scholar's dream. I quite agree. Bên đây có cái gì bú được không? Rồi, về lại cái quét kia. Rồi, về lại vậy cung điện nhỉ? Vậy lại cung điện nhỉ? Hình như ngục của chỗ nào ta? Chỗ này thì phải.
Mình đang ở đâu? Giờ leo lên. Leo lên trong vòng lăng ngục lại. Ok. Lăng ngục này hết chưa? Hết rồi. Đi ra thôi. Master, my heart knows no greater peace than when I am by your side. Cúc thôi. How are we to get through this door? I'm ready to attack, Master. Might I be of assistance? Rồi, tìm cái chỗ nhiều sách cho ống rồi đó. Hả? Ủa? Giờ sao? Nhảy qua bên kia à? Nhảy lên trên này. Ok. Nhảy được không nhỉ? Rồi được. Mà đi. Cúc thôi. Cung điện ở đâu ta? Cung điện ở bên này. Đây, lối vào đây này. Lối vào đây này. Chạy trái, chạy về chết trái, chạy chết trái. Ingredients are plentiful hereabouts. Shall we see if there's aught to be found while we're here? I don't know what to do. Mayhap I really would have been better off. I should have had someone to share this stuff. Just nodded off for a moment. When does my watch end? I've completely forgotten. Hả? Take that! I grant you roaring flame. Nó đánh mình ra. I'll be needing a tall mug of ale to recover from that blow. Ui, bà già này đánh ghê vậy. Đang yên đang làm tự nhiên đánh nhau các bạn xạ vậy.
Curative magics are at your disposal. Wait a moment. Tôi tự nhiên nó đang yên đang lành tự nhiên đánh nhau ghê vậy. Phần đang yên đang lành. This is most convenient. Another destination we were bound for is not far from here. Efficiency is not the only factor worthy of consideration. Hôm nay tôi đánh như vậy ra. Fall back, and I will heal you with my magic. Wait a moment. Let my magic rod Để to bọn an này đánh đi, mình elemental không move. đánh. Tôi sẽ ra hút mình phát chứ. Để giá đi con. Prepare yourself. Chuyện gì vậy ta? Tự nhiên thằng này chạy ra nó mình. Cứu nó không? Gừ lưu phát. Cục cứ đít. Đang lành tự nhiên lao ra đấm tao. Đáng chết lắm. Is this a challenge arisen to see who can keep pace? Let us endeavor to keep up, though we are less fleet of foot. Để hướng về cung điện MR. Của mình đang ở đâu vậy? Ở đây đúng rồi. Đây, mình nhớ là hướng bên này mà. Đúng rồi, đúng. Nhìn đâu ra lông sông rồi. Ủa, ngược hướng rồi. Quá rồi. Quay đầu lại. Con này lên. Đây, đường này. We shall await you here, Master. Chỗ nào ta? Chỗ này, đây, chỗ này. Đây, chỗ này nhiều sách lắm. Vừa rồi lính lác đánh nhau mà, mình không ra tay là được. Chán, nhiều khi nó va chạm tí, rõ sức mạnh tí. Đây, chỗ này nhiều sách nhá. Well, have you found some place I might... Oh, to think such a place existed. Chuyện đấy có sự tồn tại á. Chỉ tôi ra ngoài đi. Nếu mà bạn có thể đưa tôi đến cái chỗ để thoát tôi khỏi cái hố này thì tôi có thể tự mình tìm ra con đường còn lại. Come along.
Hả? Cái đâu? Chả đâu rồi. Come along. Hết dầu luôn á. Guide me outside then. Like it or not, I must go where duty calls me. Cái gì vậy? Lộ à? Ai, mệt. Bị lọ. First, assess the field, then act accordingly. Đầu luôn chứ. Các triệu bảy biết tiết kiệm. Không thấy mình. Trèo lên đây ông già kia. Nếu trèo được ông già thôi. Ông già vào đây. Cứ khám phá bao giờ trước. Hết dầu nữa chứ. Trời ơi, đen thế. À đây. Đúng rồi. Guide me outside then. Xin ông đấy. Đây này. We might scratch another task off our list while we're here, if we are so inclined. We shall have to decide which is the most pressing. We cannot do everything at once. Được chưa? Guide me outside then. Hả? This should be if you truly are. Được rồi. Then I swear to someday repay this debt. Tôi thề là cái ngày đó tôi sẽ trả ơn cho bạn. Ok. Words may be wind. Nếu mà bạn thật sự là ở đây. There's naught else I can offer you at present. Pray visit me if you've the time or inclination. Ôi, nhiều nhiệm vụ vậy. Lời nó có thể là gió thoảng mây bay, nhưng hiện tại tôi không thể cung cấp điều gì nữa ạ. Hãy đến thăm tôi nếu có thời gian. Hy vọng là kiến thức của tôi sẽ giúp ích cho bạn. Huzzah! We must inform Captain Brant at once. Rồi, đi về Captain John lại lần nữa đi.
head will roll if aught goes awry. Mày thế chuyện này êm. I don't know what to do. You'll never reach our destination if you continue in that direction, Master. Stay with me, Arisen. Wait right there. Con này nó có thù với mình nhỉ? Let my magic imbue your weapon with the fury of the elements. Để lính đánh không liên hệ gì. Mắt thằng Tòn ác thế. Oi! Have a little faith in yourself! Here, if you please. Đâu em đi, chỉ đường đi. Rồi ok. Đi trước đi. We've arrived. Lại Not ban so ngày hard to rồi. worry. Can it be Ban we've đêm mistaken rồi. the hour of our meeting? The current hour ill suits our progress. Let us visit an inn or make camp, and set out again later. Có thể tạo ra dầu rồi nhỉ? Đang thiếu dầu. Con này còn dầu không? Cái oi. Mình cần cái gọi là cái oi. Đây là the oil mà. Coi. Đấy, dầu còn nhiều mà. Đợi đi, đợi đến đêm. This might be worth a read. Let's have a look then. There is much we ought to tend to. If we are to strengthen your majesty's... It seems Magistrate Wardor has been safely delivered from his cell. The man's dedication to justice shall doubtless be a great boon to our cause. Có vẻ như là thẩm phán đã được đưa được khỏi phòng giam một cách an toàn. Sự cống hiến của người đàn ông cho cùng lý chắc chắn sẽ là lợi ích to lớn cho sự nghiệp tương lai của chúng ta. Mayhap it be prudent to visit the man on occasion and avail yourself of his vast stores of wisdom. He might have knowledge that could benefit. Có lẽ là nên thận trọng khi thỉnh thoảng đến thăm người đàn ông đó. Tận dụng kho kiến thức rộng lớn, anh ta có thể có kiến thức mang lại lợi ích cho bạn trong chuyến du lịch. Now, would you be so kind as to return the key I lent you? Trả lại chìa khóa cho nó cái. I thank you. Pray. Yeah, cảm ơn anh. There is much we ought to tend to if we are to strengthen your majesty's claim as a true arisen. Or shall change once we have attended the Tiếp coronation. tục nhiệm vụ tiếp theo nào. Sẽ thay đổi khi mà chúng ta tham dự lễ đăng quang. Okay. If your majesty has any unfinished business to attend to, it is best you do so before we depart. Bệ hạ có việc gì chưa hoàn thành thì cầu hoàn thành tốt nhất trước khi mà chúng ta khởi hành đi đấy. Very well. Pray inform. Is there aught else you would speak of, your majesty? For some time now, 'twas said that the false sovereign was recovering from his battle wounds. But as I hear it, he is Lâu now rồi người well ta nói enough rằng to walk Sovan đang unaided. đang phục hồi cái Sovan giả đang phục hồi vết thương sau chiến trường, nhưng mà theo tôi hiện tại thì anh ấy đã đủ khỏe đi lại, không cần người trợ giúp rồi. In honor of his supposed valor, they have been holding masquerade in the palace of late. Vì vậy, để tôn vinh sự dũng cảm được cho là của anh ta, họ đã tổ chức lễ hội hóa trang The false trong điện. sovereign's identity is still beyond our ken. Even the matter of from where he hails remains a mystery. Danh tính của Sovan giả vẫn đang nằm trong ngoài tầm hiểu biết của chúng ta, và ngay cả vấn đề anh ấy đến từ đâu cũng vẫn đang là bí ẩn. May have approaching the false sovereign at one of these gatherings could afford you a glimpse into the man behind the mask. Nhưng có lẽ việc tiếp cận Sovan giả tại một cuộc hội tụ như thế này có thể giúp chúng ta thoáng qua nhìn về người đàn ông này sau quay để biết đó là ai.
Might I ask this time? My thanks. Some of the sentries posted at the masquerades are under my command. I shall have them ease security. So Tôi lính pray, gác ở lễ hội slip Hóa into the Trang, dưới sự venue chỉ huy của through tôi sẽ whatever yêu cầu opening họ presents giảm bớt itself. an ninh. Vì vậy hãy đi cầu nguyện và vào cái địa điểm thông Once qua your mà không infiltration is successful, không để lộ bản you thân. will need only don a mask and act the part of an invitee. Một khi mà bạn đã xâm nhập thành công, bạn chỉ cần đeo mặt nạ đóng vai một người mới. Rất ít người sẽ cảnh giác nếu họ tin bạn là một người cải trang. This should suffice to help you blend in. Đây, cái này thì sẽ cái điều này sẽ giúp bạn hòa nhập. Đây, mặt nạ đây. There is one other thing. Masquerades being as they are, you will require suitable raiment. Lễ hội trang phục hiện tại bạn sẽ cần phải trang phù hợp Much is đấy. made of appearances at such gatherings, and 'twould be wisest to dress the part when joining the other revelers. Phần lớn là sẽ xuất hiện trong buổi tụ họp như thế. Tốt nhất là bạn nên ăn mặc phù hợp tham gia vui chơi của những người khác. Could you come over here? Rồi, đeo mặt nạ vào rồi. Lots to do, and precious little time. Đi đến đó, em mai chỉ đi đâu vậy? A crime committed here will see one confined to jail. I've heard that jailers are paid a pittance, despite the hardships of their work. Then a bribe might avail us, should the Em đi time đâu? come. Ở đây, đi đây. Đi đi em, đi đi em. So we À, finally arrived. I thought we'd never make it. Không phải cái này. Đang làm cái nhiệm vụ khác em ơi. Đây. Em đang làm nhiệm vụ này này em. Các bạn, nhiệm vụ không à? Mayhap you'll learn aught of this scoundrel who would claim your title if you attend a palace masquerade. Onward to Burnworth Castle. Pawns may not enter the castle grounds, Master. We shall have to part ways at the gates. A guide is most welcome. Now we shan't lose our way. Nhiều nhiệm vụ vãi nhồi. Our road was a long one, but here we are at last. Do you know how long you'll be? I only asked so that I might adopt the most effective stuff. Nó nằm ở đâu? Để trái à? Để phải à? Months to recuperate my strength. 'Tis not our place to hurry the arisen. Đây, vào tham gia thôi. Not far from your station. Trà trộn vào tham gia nào. Người ta có thể lay vị tiết chuột được nhỉ? Hả? Ăn miếng dưa chuột cũng ngon, ăn miếng lay dưa chuột cũng ngon lắm. Đi đi.
gọi luôn cái đèn đi. Cho Ton tạm đi. Rồi đẹp rồi đấy. We're done for. I've had enough. Brigands lurking about. I'm sure I can handle this. Quite sure. You're far from your station, are you not? Cái gì vậy? Chứ gì đã có người theo dõi được đâu. Children of Have you the heard? fair. There's been more restrictions on goods. How dreadful! I have some servants ferrying things over from Batar. Vậy. Alo. Hả? Làm gì đâu? Ăn mặc không phù hợp rồi. Rồi xong. Rồi xong, ở đây vĩnh viễn luôn. Hả? Để đi bao giờ? Reckon you can do as you please, eh? Rồi xong. Enough to break any man's spirit, then. Không có chìa khóa khỏi ra luôn mà. Và phát đâm luôn. Không có chỗ ngồi chờ luôn. Nãy giờ mà loát từ lần ngồi nằm trọ lâu lắm rồi không ngồi nằm nhà trọ ấy. Ôi trời lại dỗi. Anh gì ơi? If you want to leave, show us your sincerity. Suppose I can always run. Hả? Đâu có táo mà vẫn nhung cho rời đi à? À đấy, được rồi. Được chỗ này. Đấy, được đấy. Tao khỏe lắm. À.
Tường chỗ nào yếu? Tường nhẹ đấm được không? Không được. Tường đây đấm được không? Không được. Cửa đây mở được không? The best quality a soldier can have is loyalty. Mấy anh. Không được. Reckon you can do as you please, eh? Trai ơi. The best quality a soldier can have. Trai ơi. Pay what's due, and you can bid this cell goodbye. 10.000. Cause no trouble, and we'll get on Đéo hơn là tù nữa. Thích chơi game nữa. Dỗi. Không có anh nào giá rẻ hơn không? 10.000 đắt quá. First, assess the field. Hay là một nửa số tiền nhỉ? Đấy, một nửa số tiền đấy. So tired. I'm barely the vim to tie my boots. Anh gì ơi? If you want to leave, show us your sincerity. Very well. Tiền rồi. Mà ác nhân thật sự. Kia kia. Kéo trời nữa. Rồi. Chào tạm biệt các bạn nha, gặp lại các bạn sau. Bye bye. Đi về game chơi. Dỗi vậy. Mẹ đó. Vào đéo nói đéo làm gì. Bố mày đâm mày luôn. Dỗi vậy. Tạm biệt các bạn nhé, gặp lại các bạn sau.